Mời đồng chí trả lời em có người yêu chưa? Xin chào các bạn. Có lẽ nhiều người quá quen thuộc với sự uy nghiêm của các khối diễu binh đúng không? Tuy nhiên thực tế, nếu bạn đi xem diễu binh thì nó cũng hơi khác trên màn ảnh. Ngoài những màn trình diễn và nghiêm trang của các lực lượng vũ trang, đôi khi bạn sẽ gặp những màn trình diễn bá đạo của người dân đi xem. Cùng Thế giới hôm nay điểm qua 30 tình huống đáng sợ người Việt khi xem duyệt binh nhé. Hỏi đường không còn hỏi đẹp trai đấy là sao? Đi duyệt binh bà cô còn cơ hội. Camera chạy bàn cơm quay được cảnh hết sức là cơ hội của cô gái. Khi một người cô xúi cháu gái của mình đi xin số điện thoại của anh công an đẹp trai đang đứng làm nhiệm vụ. Dân mạng phản ứng kịch liệt, nhưng khi thấy bà cô đẹp gái quá nên ai cũng ghép duyên luôn. Ai trên? Ai chỉ cháu trên? Chị gái. Đi làm nhiệm vụ nhưng gặp khối Nga điện ảnh. Đi làm nhiệm vụ nhưng gặp khối mấy đồng chí Nga điện ảnh quá, nên mấy chị quân nhân cũng không cưỡng lại được mà thả tim vèo vèo. Rồi, tới công chuyện này. Diễn biến khác, ngay cả mấy anh lính cứu hỏa cũng không dập nổi sức nóng nhan sắc của khối diễu binh đến từ nước Nga. Đi combat. Thay vì đi xem duyệt binh quốc gia một cách trịnh trọng, người phụ nữ lại không ngần ngại combat với người khác chỉ vì giành chỗ ngồi. Và cái kết được bế luôn về phường. Ui giời ơi. Đi ra quảng cáo con gái. Còn bình rượu mơ ở nhà chưa có bạn trai, người mẹ đi xem duyệt binh không quên tranh thủ quảng cáo con gái để kiếm cho mình chàng rể là lính triều đình. Gọi dậy. Không biết cô gái đã dành chỗ xem duyệt binh bao lâu mà ngủ quên luôn, đến nỗi mọi người xung quanh phải gọi dậy. Khối thương binh bệnh binh. Dù vẫn đang lâm bệnh, một người thì thoát vị đĩa đệm, một người thì gãy tay, nhưng cả ba người phụ nữ đều không quên góp mặt trong lễ kỷ niệm trọng đại của đất nước. Diễn biến khác thì còn có cả khối phụ sản, khối yêu nước trước, truyền nước sau và khối chấn thương chỉnh hình nữa các bạn à. Duyệt binh hay đi chọn người yêu? Nhưng hình ảnh không ai nghĩ đi xem duyệt binh mọi người à, mà giống đi bắt trai quá. Mấy anh chiến sĩ đang làm nhiệm vụ thì bất ngờ bị bắt cóc. Rồi mấy cô nàng đi xem duyệt binh hay đi chọn người yêu các bạn nhỉ? Fan cứng Ronaldo làm cấp trên. Khi thủ trưởng là fan cứng của Ronaldo nên toàn khối đã có những hành động rất đáng yêu trong mắt mọi người.
bất biến giữa dòng đời. Trong lúc mọi người đang xôn xao, chiêm ngưỡng dàn khí tài khủng của quân đội nước nhà, thì cô gái vẫn giữ được tâm trạng bất biến giữa dòng đời vạn biến. Đi xem hay đi vẽ? Camera vô tình quay được một bạn trẻ đi xem duyệt binh, nhưng thay vì xem người ta đi, bạn ấy lại ngồi đó vẽ chiến sĩ đứng gác ngay trước mặt. Vậy rồi bạn ấy đi xem duyệt binh hay đi vẽ các bạn? Shipper. Cô gái đi xem duyệt binh mà còn order đồ ăn, làm anh shipper tìm hết nước mắt. May mắn được chú công an nhiệt tình giúp ship sang đường giùm. Đi xem, đi ngủ. Thanh niên đi xem duyệt binh nhưng lại ngủ quên trên ghế. Bất ngờ là cậu được hẹn chú công an che ô cho ngủ thay vì gọi dậy. Cụ bà. Không ồn ào, náo nhiệt như các bạn trẻ, cụ bà lựa chọn cho mình một chỗ ngồi thoáng đãng, đủ để bà có thể theo dõi đoàn diễu binh, như gói trọn một đời ký ức và niềm tự hào. Đi xem duyệt binh như đi đánh trận. Người dân đi xem tổng duyệt diễu binh ở Hà Nội mà tưởng như đi đánh trận. Họ ủi hàng rào như ngày xưa quân giải phóng ủi dinh độc lập. Cho năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Đối tượng. Ngay trên tuyến đường các khối diễu binh đi qua, một đối tượng lạ mặt đã có hành vi gây rối, làm cho lực lượng bảo vệ và cả người dân yêu không chịu nổi. Sai lầm ối rồi ôi. Sai lầm ối rồi ôi của đồng chí khối trưởng, trong khi cả khối đã dừng lại, còn đồng chí ấy vẫn cứ bước đi, đến nỗi đồng đội phải chạy theo kêu lại. Cổ vũ. Phan Cứng em xin say hi đi xem diễu binh và có hành động truyền động lực cho các chú công an. Động lực thì thấy không lên, chỉ thấy chú ấy tỏ vẻ bất lực. 1212 Tiếp Chú ơi cố lên 1212 Cứ phát ra tiếng hiệu Em bên anh rất hiểu Cảnh anh như thế mà không hiểu Cô là ra chú ra Chủ ô tô khóc hết nước mắt. Không ít chủ ô tô ở Hà Nội đã khóc hết nước mắt khi chiếc xe cưng của mình trở thành chỗ cho mọi người đứng xem diễu binh một cách bất chấp. Chiến sĩ như idol. Có lẽ không ở đâu trên thế giới, người dân lại yêu mến và thần tượng một chiến sĩ như idol như ở Việt Nam. Không chỉ giới trẻ mà ngay cả người lớn,
trẻ em, thậm chí là đồng nghiệp đều trở thành fan của idol bất đắc dĩ này. Ngủ vật vờ chờ. Thế giới đã sốc khi thấy người Việt Nam ngủ bờ ngủ bụi đông như thế. Nhưng đây là cách mà người dân giữ chỗ để được xem duyệt binh đẹp nhất. Bị phạt. Trong khi cả khối đang luyện tập thì có một chiến sĩ lại đứng riêng một góc trời. Phải chăng người thành công luôn có lối đi riêng? Tổ chức sinh nhật. Không muốn bỏ lỡ ngày xem duyệt binh, nhưng vẫn không quên tổ chức sinh nhật cho con gái. Thế là cô bé đã có một năm sinh nhật thật đáng nhớ. Đi xem diễu binh xong còn có chồng luôn. Cô gái đi xem diễu binh 30 tháng 4 và tìm được một nửa của cuộc đời mình là chiến sĩ trong đội đặc nhiệm dù. Vậy nên bạn nữ nào muốn có chồng thì nên đi xem diễu binh 2 tháng 9 này nhé. Tranh chỗ với cảnh vệ. Để tránh mưa, một nhóm người đã tranh cả chỗ ngồi với cảnh vệ đang làm nhiệm vụ. Mưa thì đứng một tí thôi chứ các đứng ở đây đâu. Lại lo gãy ô. Thằng bao nhiêu tính mạng của con người đây. Khối lục đục. Bên cạnh khối yêu nước, khối lục đục đi xem diễu binh làm các chú công an thêm mệt gấp đôi vì phải lo giải quyết tranh chấp chỗ ngồi. Trời mưa bão không cản được tình yêu nước. Dù trời mưa bão cũng không cản được tình yêu nước của người dân Việt Nam. Họ sẵn sàng dầm mưa, dựng lều, che ô ngồi giữa chỗ để xem diễu binh. Bạn thấy sao về tinh thần yêu nước này? Comment ý kiến cho mình biết nhé! Vỡ trận. Dù đã có quy định về khu vực ngồi xem diễu binh, nhưng khi khối nữ quân nhạc vừa đi qua thì các bạn trẻ lại ùa ra như nước vỡ bờ, gây mất trật tự và làm xấu đi hình ảnh của buổi lễ. Cổ vũ người thân. Tự hào khi người con trai được tham gia diễu binh, bố mẹ của chiến sĩ trong khối, nam sĩ quan cảnh sát giữ gìn hòa bình Liên Hiệp Quốc, đã ngồi bên đường cầm ảnh cổ vũ con với ánh mắt rạng ngời. Tranh giành chỗ ngồi để xem diễu binh, người phụ nữ Hà Nội cho rằng đây là đường nhà chị luôn mới sợ chứ. Nhà là nhà của tao. Chỗ này là đường nhà tao. Mày đừng lên. Lại là vào. Ôi. Ôi rồi nhường nhau một tí. Đây là. Mày thích gì? Mày thích gì? Em không làm cái gì cả.
ở một nơi xa xôi. Không náo nhiệt đón đại lễ như ở các thành phố lớn. Ở một nơi xa xôi của vùng núi phía Bắc, một cậu bé đã tự mình dựng lá cờ của Tổ quốc để hòa chung niềm vui của cả nước đón Tết độc lập. Theo bạn, hành động của người Việt nào trong video là đáng sợ? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!